Bài thơ Về Phú Thọ Quê Anh, tác giả Ngô Thái, diễn ngâm Mạnh Hùng. Mời em về Phú Thọ quê anh, lễ hội tháng 3 ngày 10 em nghe. Ở nơi đó bên tình người đất mẹ, gửi lòng mình vào nỗi nhớ chiều buông. Em sẽ về cùng với người thương, niềm vui lớn trở về nguồn cội, sánh vai nhau trong ngày lễ hội, thắp nén tâm hương tưởng nhớ vua. Nghĩa lĩnh non cao bậc đá trập trùng, chín chín con voi trầu về mộ tổ. Nhớ mẹ âu cơ lên rừng một thuở, cha lạc long quân xuống biển tự hào. Nghe đâu đây hương gió thoảng lao sao, nắng xuân dệt tấm thảm vàng đồi cỏ. Lòng rộng mở ân tình người Phú Thọ, kỷ niệm êm đềm chan chứa yêu thương. Triệu triệu con tim uống nước nhớ nguồn, con cháu lạc hồng niềm tin vững chãi. Vâng lời Bác giữ non sông một dài, mãi trường tồn rực rỡ cõi.